Đây là công viên tượng đài chiến thắng, nằm ở khu Tam Giác, giao tiếp giữa quốc lộ 1 và đại lộ Hùng Dương của thị xã Long Khánh. Công viên này là sự kết hợp của công viên cây xanh và một công trình tượng đài. Công trình tượng đài này được xây dựng nhằm để ghi nhớ công lao của các chiến sĩ, đồng bào đã hy sinh xương máu, góp phần gìn giữ, bảo tồn phát huy truyền thống cách mạng của địa phương. Trên tượng đài này có 2 bức tượng điêu khắc, một là của nữ dân quân du kích, đội nón tai bèo, quấn khăn rằn, tượng trưng cho những người mẹ Việt Nam anh hùng. Và bức tượng đó còn thể hiện hình tượng của nữ anh hùng lực lượng vũ trang Hồ Thị Hương. Bức tượng còn lại là hình tượng người chiến sĩ giải phóng quân trong tư thế chiến thắng. Ngày nay, công viên tượng đài chiến thắng Long Khánh là nơi dừng chân tham quan của rất nhiều du khách và là nơi nhân dân địa phương thường đến vui chơi.